Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Trong video clip ngày hôm nay thì tôi sẽ tiếp tục làm một video liên quan đến review account for Warpath. Tuy nhiên, nó sẽ không đi theo một cái logic truyền thống giống như tất cả các video clip khác. Mà thay vào đó, mình sẽ mượn cái tài khoản này để show cho các bạn hai cái sai lầm mà rất phổ biến dành cho những người chơi tiêu phí tiền. Để từ đó chúng ta sẽ rút kinh nghiệm cho cái tài khoản của mình nó mạnh mẽ hơn và nó xứng đáng với đồng tiền của các bạn bỏ ra hơn. Ok. Rồi, hãy xem nó là những cái lý do gì nhé. Rồi, trước tiên thì tôi xin cảm ơn bạn Matthias, là một người chơi người nước ngoài không phải xuất phát từ Việt Nam. Anh chàng này có tài khoản ở S87 với lực chiến là 172M và đang có cấp độ phòng trưng bày là level 25. Theo thông tin chia sẻ của Matthias thì anh ta đã đầu tư cỡ 5.000 euro cho tài khoản này. Và từ con số đó mình mới suy đoán rằng với 5.000 euro đó mà anh ta mới chỉ đạt được cái ngưỡng như thế này thôi thì mình cho rằng nó vẫn thấp hơn so với mức kỳ vọng. Và nếu như anh ta tiêu phí một cách thông minh hơn thì có lẽ tài khoản của anh ta đã có được các chỉ số đẹp hơn rất nhiều. Rồi, trước tiên là gì? Đầu tiên là cái cấp độ VIP. Tôi không rõ là ở S87 thì cấp độ VIP 16 là cao hay thấp. Nếu như các bạn đang chơi ở S87, hãy để lại ở phần bình luận cho tôi biết xem là với cấp độ VIP 16 thì nó là cấp độ cao hay nó là cấp độ thấp. Và với mức chi tiêu là 5.000 euro thì có được VIP 16 là cao hay thấp các bạn nhé. Cái thứ hai là cấp độ của phòng trưng bày. Cấp độ này mới đang chỉ dừng lại ở 25, level 25. Tôi cho rằng với mức chi tiêu là 5.000 euro từ thời điểm anh ta bắt đầu chơi trò chơi game này đến thời điểm hiện tại là một con số không hề nhỏ. Và quy ra số tiền Việt Nam nó cũng hơn 130 triệu Việt Nam đồng. Và với cái số tiền như vậy anh ta đầu tư vào đây nhưng để đổi lại cái mức độ phòng trưng bày nó khá thấp. Điều đó nó khiến cho các đơn vị quân đội của anh ta khá yếu ở trên chiến trường. Tôi cho rằng là cái việc mua sắm của anh ta đang có vấn đề. Và đó cũng chính là lý do mà anh chàng này đã tiếp cận đến tôi để hỏi về một vài ý kiến là tại sao với những người chơi thấp hơn, có mức lực chiến thấp hơn nhưng có thể dễ dàng đánh bại được anh ta với mức thiệt hại rất thấp. Thì tôi có xem qua thì đây chính là một vấn đề thứ nhất. Thì chúng ta sẽ cùng xem nhé. Rồi, trước tiên là sẽ xem về bộ sưu tập của anh chàng này đã có những gì. Và đây chính là cái vấn đề mà tôi đã nhắc rất nhiều ở trong các video clip liên quan đến phòng trưng bày Legendary. Đó là gì? Ở cái tài khoản này anh ta đang mua sắm và tiêu phí vé một cách vô tội vạ nhưng không đem lại hiệu quả cao cho lắm. Tất cả những đợt anh ta tham gia vào phòng trưng bày huyền thoại thì không đạt được trạng thái hoàn thành bộ sưu tập. Đó là lý do vì sao mà cấp độ phòng trưng bày của anh ta rất thấp và tỷ số, các chỉ số buff ẩn cho anh ta khá yếu so với mức tiêu phí mà anh ta đã đầu tư vào trong trò chơi game. Và tôi có chia sẻ với anh ta rằng nếu như anh ta đưa cho tôi 5.000 euro thì tôi đã có thể cho anh ta một cái tài khoản khỏe hơn rất nhiều với chỉ số buff ẩn cực kỳ cao. Và với chỉ số buff ẩn cao thì rất khó để có những người chơi thấp hơn anh ta đánh bại được anh ta một cách dễ dàng được. Các bạn có đồng ý không ạ? Đó. Rồi, hãy xem tiếp các cái phần bộ sưu tập khác. Ví dụ như bộ sưu tập này, thậm chí anh ta còn chưa kích hoạt nổi một dòng buff ẩn nào từ bộ sưu tập này cả. Cái này thì lại đúng không? Rất nhiều các bộ sưu tập mà anh ta đã từng sưu tập các vật phẩm đã qua nhưng không hoàn thiện nổi các bộ sưu tập đó. Thế thành ra là tất cả những cái dòng chỉ số đáng quý cho cái tài khoản anh ta thì lại không đạt được.
Ví dụ như trong bộ sưu tập này anh ta chỉ kích hoạt được duy nhất mỗi một cái dòng này thôi. Còn hai cái dòng bên trên và dòng bên dưới này cũng không được hưởng lợi. Đó. Lại đến tiếp tục bộ sưu tập này. Ở đây tôi muốn nói rằng là các bạn đang tiêu tiền một cách lãng phí. Các bạn tiêu tiền ở trong phòng trưng bày huyền thoại một cách lãng phí. Các bạn tiêu tiền nhưng các bạn chỉ mở ra duy nhất một cái ngoại trang, một cái da của đơn vị là các bạn đã dừng lại rồi. Thì điều đó nó sẽ khiến cho chúng ta bị thất thoát và bị thiếu hụt về các hiệu ứng có lợi khác. Mà đáng lý ra nếu như chúng ta chơi cố gắng hơn là chúng ta đã có thể kích hoạt được tất cả các dòng ẩn này lên. Đó. Với những cái bộ sưu tập mà không hoàn thiện như thế này, các bạn chỉ cần rút lại cỡ khoảng 1/2 cái số lượng mà chúng ta đang được nhìn thấy đây thôi. Tức là thay vì tháng nào bạn cũng chơi thì bạn tập trung chỉ chơi vào những cái tháng có trọng tâm, có chủ đề. Và mình cố gắng kích hoạt tất cả những cái thứ liên quan để mở khóa được bộ sưu tập này. Thì nó sẽ tốt hơn so với cái việc là các bạn tháng nào các bạn cũng chơi. Nhưng mà tháng nào các bạn cũng chơi thì nó sẽ xảy ra tình trạng như thế này. Đây chính là cái sai lầm cực kỳ tốn kém của cái tài khoản này. Đó, đây là tháng nào cũng chơi này. Thì chúng ta mới chỉ có được cái này thôi, thì sau đó chúng ta đã dừng lại rồi. Thế thành ra là chúng ta vừa tốn tiền nhưng độ hiệu quả không cao. Là bởi vì các bạn đã có những cái bộ da của đơn vị này rồi, thì việc các bạn có thêm một bộ da khác nó không đem lại nhiều hiệu quả. Bởi vì mỗi một đơn vị của các bạn chỉ có thể mặc một bộ da khác nhau. Chứ chúng ta không thể nào mà cho một đơn vị mặc 10 bộ da được. Có đúng không ạ? Thế cho nên là chúng ta chỉ có thể nhận được cái hiệu ứng có lợi này ở đây thôi. Mà hiệu ứng có lợi như thế này thì nó khá là phí tiền so với cái số tiền các bạn đầu tư để tham gia vào cái phòng trưng bày huyền thoại. Đây cũng lại là một ví dụ này. Đó. Thế nên là kết quả từ cái việc chơi game của cái tài khoản này để chúng ta có thể rút ra được một bài học kinh nghiệm, đó là gì? Chúng ta, nếu các bạn đã sẵn sàng tiêu phí tiền vào trong trò chơi game, các bạn sẵn sàng chơi cái sự kiện phòng trưng bày huyền thoại, thì hãy tập trung vào việc mở khóa tất cả các vật phẩm có được ở trong phòng trưng bày huyền thoại này. Còn nếu như các bạn đã xác định không thể mở và tìm kiếm đủ các vật phẩm trong này, thì tốt nhất chúng ta nên bỏ qua cái vòng xoay đó. Được chưa? Ở đây tôi nhắc lại một cái mẹo để các bạn có thể đạt được cái ngưỡng hiệu quả cao nhất đối với những người chơi tiêu phí ít. Đó là gì? Chúng ta hãy tiết kiệm các vé của phòng trưng bày. Các vé này các bạn hoàn toàn có thể tiết kiệm được từ tháng này qua tháng khác. Chúng ta tích lũy rất nhiều qua nhiều tháng để đến khi nào chúng ta đạt được một con số tưởng chừng như là chúng ta có thể mở được toàn bộ các vật phẩm này thì chúng ta mới bắt đầu tham gia. Còn các bạn đầu tư 5 đô, 10 đô, 20 đô la để mua các gói hàng của cái phòng trưng bày huyền thoại này, nó cũng không thể đem lại cho các bạn may mắn được. Giống như anh chàng này, chúng ta mua rất nhiều gói hàng nhưng không thể mở ra được cái vật phẩm cuối cùng, nên cái độ hiệu quả cũng không cao. Hiểu chưa? Rồi cái thứ hai, cái mẹo thứ hai là gì? Các bạn cần phải xác định xem mình chơi đơn vị nào. Nếu như mình chơi đơn vị pháo thì mình hãy tìm những cái bộ sưu tập dành cho pháo và bắt đầu đầu tư vé vào trong cái tháng mà có bộ sưu tập pháo. Còn nếu như các bạn chơi xe tăng và trực thăng thì các bạn hãy đầu tư vé vào các vòng, vào các tháng mà có bộ sưu tập dành cho xe tăng và trực thăng. Thế làm thế nào để biết được bộ sưu tập đó dành cho đơn vị nào? Thì các bạn hãy xem. Các bạn đừng có xem vào cái da của căn cứ. Ví dụ như tháng này, cái da của căn cứ nó là dành cho đơn vị pháo. Và nếu như các bạn chơi pháo mà các bạn đầu tư vào tháng này là các bạn sai lầm. Tại sao lại như vậy? Hãy xem cái phần búp ẩn của cái bộ ngoại trang này đem lại cho chúng ta là cái gì. Nó chỉ cộng cho chúng ta độ bền của xe tăng và trực thăng. Độ bền của xe tăng và trực thăng. Đây là dành cho các đơn vị xe tăng và trực thăng. Thế nên là những người chơi về pháo binh, chúng ta hoàn toàn có thể bỏ qua tháng này và chờ đợi cho các tháng tiếp theo.
Điều đó có nghĩa rằng các bạn có thể bỏ ra 35 đô la để mua 30 vé cho tháng này là đủ. Sau đó chúng ta tiết kiệm 30 vé đó cho tháng tiếp theo. Và nếu như tháng tiếp theo vẫn tiếp tục ra một cái ngoại trang giống như thế này thì chúng ta lại tiết kiệm tiếp. Và tháng đó chúng ta cũng chỉ mua thêm 30 vé. Vậy là các bạn đang có 60 vé cho tháng thứ 3. Và từ tháng thứ 3 biết đâu đó hệ thống nó lại ra một cái da của căn cứ và da của ngoại trang và cái phần bộ sưu tập các hiệu ứng có lợi ẩn của bộ sưu tập nó cộng trực tiếp cho các đơn vị pháo binh thì bắt đầu chúng ta mới sử dụng các số lượng vé đó. Ví dụ như là bộ sưu tập này. Các bạn mở khóa hết cái bộ sưu tập này, chúng ta sẽ được độ bền và hỏa lực của đơn vị pháo binh lên đến 4%. Một con số cộng hiệu ứng có lợi dành cho các đơn vị pháo cực kỳ lớn. Ok. Đó. Còn tháng này các bạn có thể bỏ qua. Mặc dù là cái bộ da của căn cứ của nó có ghi là cộng hỏa lực cho pháo, nhưng chúng ta cũng đừng quan tâm. Bởi vì trong cùng một thời điểm các bạn chỉ có thể triển khai duy nhất, các bạn chỉ có thể trang bị duy nhất một cái da căn cứ thôi. Một cái da của căn cứ. Cho nên khi các bạn đã có da của căn cứ rồi thì chúng ta hoàn toàn có thể bỏ qua những cái da này. Mà thay vào đó chúng ta đi tìm kiếm những cái vòng, những cái tháng nào mà cho chúng ta cái phần da của căn cứ, cho chúng ta cái hiệu ứng có lợi cộng cho hỏa, cộng cho pháo binh. Ví dụ như tháng này chẳng hạn. Tại sao bạn không đầu tư vào tháng này? Tháng này nó vừa khớp luôn, cho chúng ta hỏa lực của pháo binh này, da của một đơn vị pháo này, rồi tất cả các dòng hiệu ứng có lợi ẩn cộng cho pháo binh hết. Đây là một trong số những cái tháng mà các bạn nên đầu tư vào đó. Nên các bạn đầu tư tiền vào đó. Thì khi đó thì các bạn thậm chí 100 vé các bạn chưa ra thì bắt buộc chúng ta phải chơi đến tận 150 vé. Thậm chí phải nhiều hơn. Bằng mọi giá chúng ta phải ra được đến đây. Còn tất cả các tháng còn lại các bạn hoàn toàn có thể tiết kiệm số tiền các bạn có để mua các số lượng vé vừa đủ thôi. Đây là một bài toán chi tiêu thông minh. Đó. Và cái thứ hai là anh chàng đang muốn chơi một cái đơn vị, muốn chơi theo đường pháo binh, nhưng anh ta đang sưu tập những cái thứ mà cộng cho đơn vị xe tăng và trực thăng. Nó không có liên quan gì pháo cả. Điều đó nó khiến cho các đơn vị pháo binh của anh ta khá là yếu ở trên chiến trường. Đó, trong khi đó có những cái căn cứ, có những cái phần da căn cứ mà cộng trực tiếp cho pháo hoặc là cộng các hiệu ứng có lợi cho pháo mà anh ta không có mở khóa. Nó chỉ mở nửa vời như thế này thì khá là tốn kém. Ok. Đây là cái lưu ý đầu tiên ở trong tài khoản này để các bạn có thể rút kinh nghiệm nhá. Rồi, cái lưu ý thứ hai. Ở phần sĩ quan các bạn sẽ nhìn thấy ở đây. Sĩ quan của anh ta đang chơi theo đường pháo binh thì dĩ nhiên là anh ta sẽ tập trung vào các đơn vị, vào các sĩ quan pháo binh. Cái điều này thì không có việc gì phải bàn cả, mà chúng ta sẽ nhìn vào các sĩ quan cần phải tiêu phí tiền một chút. Đó. Đầu tiên là anh chàng thủ hộ sự thật. Có lẽ là trong giai đoạn đầu của trò chơi game thì tốc độ trò chơi nó diễn ra khá nhanh, khiến cho anh ta có thể bỏ qua anh chàng này khi đang đầu tư được 2/3 con đường để thức tỉnh được anh chàng này. Đầu tư như thế này thì thà chúng ta không cần đầu tư thì còn hơn, đúng không? Như vậy là chúng ta đã tiết kiệm được vài trăm đô la cho anh chàng này. Bởi vì là chúng ta thức tỉnh một cái kỹ năng này chỉ cộng hỏa lực 30%. Nó không xứng đáng một chút nào so với số tiền anh ta đầu tư vào để mở khóa những bộ kỹ năng chỉ dừng lại như thế này. Nó khá là phí tiền. Cái thứ hai là anh chàng bác sĩ. Anh chàng bác sĩ đau đớn thì anh ta lại nâng một cái bộ kỹ năng là 2252. Và anh ta nâng cái kỹ năng dạng cân bằng ạ. Tôi không biết là ở trong máy chủ 87 không có ai hướng dẫn anh ta lựa chọn sĩ quan hay sao, mà anh ta lại đi lựa chọn một cái sĩ quan quầy rượu và học cái kỹ năng cân bằng như thế này. Tại sao anh ta không học cái kỹ năng tăng cường sát thương, kỹ năng sĩ quan cho các sĩ quan pháo binh để từ đó gây ra sát thương của các đơn vị pháo binh nhiều hơn nhỉ? Đây chính là cái sai lầm trong việc đầu tư sĩ quan quầy rượu các bạn ạ. Và có lẽ là những người chơi tiêu phí tiền thì mình cũng không muốn là phải hướng dẫn những người giàu tiêu tiền. Nhưng mà với cái kiểu tiêu tiền như thế này thì khả năng là mình phải hướng dẫn thật, đúng không ạ? Với cái con số 5.000 euro chúng ta đã biết anh ta đang lãng phí như thế nào rồi, đúng không? Đó, tiếp theo này là cô làng này. 3322.
Anh ta đầu tư một cách rất nửa vời, và với cái chỉ số kỹ năng như thế này thì cô nàng này không dùng được vào trong tình huống nào cả. Cách đây một thời gian cũng cỡ hơn một tháng, tôi thấy có một thành viên có đăng tải lên Facebook khoe rằng anh ta chỉ tốn có một vài lượt mở xu quầy rượu đã có thể sở hữu được các sĩ quan quầy rượu rồi, và anh ta đang cảm thấy hào hứng về thành tích của anh ta. Và sau đó thì cỡ cách khoảng 15-20 phút sau là cái bài đăng đấy biến mất khỏi nền tảng Facebook. Là bởi vì là có rất nhiều người chơi vào khuyên anh ta lên làm lại cuộc đời. Đây cũng giống như anh chàng này các bạn ạ. Tiếp tục là anh chàng thần kiếm quốc gia, cũng 3222, không giải quyết được câu chuyện gì, và cô nàng tóc đỏ cũng đang đi theo con đường như vậy. Tôi cũng không biết là có ai hướng dẫn anh ta chơi game hay không, và tôi cũng không rõ là anh chàng này có phải là fan cứng của tôi hay không. Chứ nếu như là fan cứng thì không thể nào mà nâng được một cái kiểu như thế này được, đúng không ạ? Anh ta đang tốn rất nhiều tiền vào trong quầy rượu để tìm kiếm những sĩ quan và mở nó thôi. Còn lại thì không có sử dụng được vào bất cứ tình huống nào cả. Tiền của anh ta đang ném qua cửa sổ. Đây là một trong số những bài học kinh nghiệm dành cho những người chơi có tiêu phí một chút thôi vào trong trò chơi game. Không phải là dạng tiêu phí nhiều như I have no money hoặc là những con cá voi lớn khác. Nhưng các bạn tiêu phí mỗi tháng khoảng độ 100-200 đô la vào trong trò chơi game này thì chúng ta nên tập trung vào những sĩ quan mà mình nhắm đến, và sau đó cố gắng đưa các sĩ quan đó lên đến mức tối đa có thể có trước khi chúng ta tìm kiếm một sĩ quan khác các bạn nhé. Rồi, rất may là bên dưới này vẫn còn 3 sĩ quan quầy rượu chưa được mở khóa đấy. Chứ nếu như mà cũng lại gặp 3 cái ông sĩ quan dưới này cũng mở khóa nốt thì thôi đúng là hết nước chấm. Ok, rồi sang sĩ quan không quân, chúng ta sẽ thấy anh ta đang có cả thần chết mỉm cười 11111. Ôi dồi ôi, đây chính là cái sai lầm của rất nhiều người chơi các bạn nhé. Tiếp theo là sang sĩ quan hải quân, lại là cô nàng này. Tôi không hiểu tại sao anh ta đang đi tìm kiếm cái điều gì ở trong các sĩ quan quầy rượu. Anh ta muốn có được các sĩ quan này hay là đang muốn khẳng định điều gì, tôi cũng không rõ. Nhưng mà đây chính là sai lầm, và đây chính là cái điểm tốn kém tiền bạc của cái tài khoản này, mà nó không đem lại hiệu quả cao cho anh ta trong quá trình chiến đấu. Với sĩ quan mà mới chỉ có bộ kỹ năng như thế này thôi thì có mà những sĩ quan miễn phí khác hoàn toàn có thể đánh bại được những sĩ quan quầy rượu. Và các bạn có công nhận với tôi không ạ? Rồi, đây là hai cái sai lầm cực kỳ phổ biến của khá là nhiều người chơi mà có tiêu phí một chút vào trong trò chơi game. Thì tôi hy vọng với cái tài khoản này và với video clip này, các bạn xem được thì hãy rút kinh nghiệm cho chính tài khoản của mình. Chúng ta nên tập trung vào những bộ sưu tập mà củng cố cho đơn vị của mình. Chúng ta nên tập trung vào sĩ quan trong quầy rượu. Đến khi nào mà tìm kiếm được sĩ quan đó ở dạng thức tỉnh thì chúng ta mới tập trung sang các sĩ quan khác. Ok, rồi, video clip của tôi có lẽ là tạm dừng tại đây. Còn nếu như các bạn đang có những vấn đề gì về tài khoản của mình thì hãy để lại ở phần bình luận để tôi có thể hướng dẫn bạn được nhiều hơn. Và nếu như các bạn thấy video clip này hay thì xin các bạn một like, share và subscribe cái channel của tôi nhé. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Goodbye.